Chào mừng đến với video cuối cùng của chuyên ngành học máy này. Chúng ta đã cùng nhau trải qua rất nhiều video và đây là video cuối cùng. Hãy tóm tắt các chủ đề chính mà chúng ta đã đi qua và sau đó tôi muốn nói một vài lời rồi chúng ta sẽ kết thúc lớp học. Nhìn lại, tôi nghĩ chúng ta đã cùng nhau trải qua rất nhiều. Khóa học đầu tiên chúng ta đã đi qua là về học máy có giám sát, bao gồm hồi quy và phân loại, nơi bạn đã học về hồi quy tuyến tính, hồi quy logistics, hàm chi phí và thuật toán gradient descent. Trong khóa học thứ hai, sau đó chúng ta đã xem xét các thuật toán học nâng cao hơn, bao gồm mạng Neutron, cây quyết định, tập hợp cây, và cũng đã đi qua lời khuyên cho học máy, chẳng hạn như độ chệch và phương sai, và cách sử dụng tập kiểm tra, kiểm định chéo, và tập kiểm tra được giữ lại, và làm thế nào để cải thiện thuật toán học của bạn một cách hiệu quả. Sau đó khóa học thứ ba là về học không giám sát, hệ thống gợi ý và học tăng cường, nơi chúng ta đã nói về các thuật toán phân cụm, thuật toán phát hiện bất thường, lọc cộng tác và lọc dựa trên nội dung, và sau đó trong tuần vừa qua học tăng cường. Với bộ công cụ rộng lớn này, bạn hiện đã đủ điều kiện để xây dựng một loạt các ứng dụng học máy có thể. Chúc mừng bạn đã đi đến video cuối cùng này. Nếu bạn đã làm việc hết mình trong chuyên ngành này, bạn hiện có một nền tảng thực sự vững chắc về học máy. Và tôi nghĩ bạn đã có một khởi đầu tuyệt vời để trở thành một chuyên gia về học máy. Như bạn biết, học máy đang có tác động rất lớn đến xã hội. Đây là một công cụ mạnh mẽ được hàng tỷ người sử dụng hàng ngày thông qua tìm kiếm web, gợi ý sản phẩm, nhận dạng giọng nói và nhiều ứng dụng khác. Thậm chí còn cải thiện kiến thức của con người thông qua việc giúp khám phá khoa học. Điều này đang thúc đẩy hàng tỷ đô la giá trị và cho phép các ứng dụng mới mà không thể tưởng tượng được chỉ vài năm trước. Nhưng tôi nghĩ ứng dụng tốt nhất của học máy vẫn chưa được phát minh. Và điều đó đưa chúng ta đến với bạn. Bây giờ bạn đã đủ điều kiện để sử dụng các công cụ học máy để tự xây dựng các ứng dụng và làm những điều tuyệt vời. Tôi hy vọng rằng bạn sẽ sử dụng những kỹ năng này để làm cho cuộc sống của người khác tốt hơn. Trước khi kết thúc lớp học này, tôi muốn nói với bạn một điều cuối cùng. Lớp học này rất vui đối với tôi khi giảng dạy, nhưng cách đây không lâu, tôi đã từng là một sinh viên, và vì vậy tôi biết việc học những thứ này tốn nhiều thời gian như thế nào. Tôi biết bạn là một người bận rộn với nhiều việc khác đang diễn ra trong cuộc sống của bạn. Vì vậy, bạn đã dành thời gian để xem video, làm bài kiểm tra và bài thực hành. Tôi biết bạn đã bỏ ra rất nhiều thời gian và đặt rất nhiều tâm huyết vào lớp học này. Và vì vậy, tôi chỉ muốn nói lời cảm ơn rất nhiều vì đã là một sinh viên trong lớp học này. Tôi rất biết ơn bạn và đánh giá cao tất cả thời gian bạn đã dành cho tôi và cho chuyên ngành này. Vì vậy, cảm ơn bạn.